Xin chào các bạn, hoan nghênh các bạn đã ghé thăm kênh Nagi Kiếm Hiệp và Huyền Sử. Đây là một video về chủ đề kiếm hiệp Kim Dung. Nhắc đến tiểu thuyết Kim Dung, ngoài những trận đấu võ kịch tính, những anh hùng lẫy lừng và những mỹ nhân tuyệt sắc, còn có một yếu tố không kém phần ấn tượng, những loại độc dược bí hiểm. Trong thế giới giang hồ của Kim Dung, chất độc không chỉ là công cụ giết người mà còn là thứ vũ khí quyền lực. Đại diện cho trí tuệ và cả mưu mô, một giọt độc dược có thể thay đổi cả cục diện giang hồ, khiến những cao thủ võ lâm phải chịu cảnh sống không bằng chết. Nhưng bạn có biết đâu là những loại độc đáng sợ nhất trong thế giới ấy không? Trong video hôm nay, hãy cùng Nagi khám phá top 5 loại độc dược nổi tiếng trong tiểu thuyết Kim Dung. Những loại độc này không chỉ khiến người ta rùng mình bởi sự chết chóc mà còn ẩn chứa những câu chuyện ly kỳ, đầy bất ngờ phía sau. Hãy chuẩn bị sẵn tinh thần, vì danh sách sau đây sẽ dẫn bạn vào một thế giới đầy u ám, hiểm nguy nhưng cũng vô cùng hấp dẫn. Đừng quên nhấn like và subscribe để không bỏ lỡ những video thú vị khác từ Nagi Kiếm Hiệp và Huyền Sử. Giờ thì, bắt đầu thôi. Xà nhi của Tây Độc Âu Dương Phong. Nếu nói về sự đáng sợ, Tây Độc Âu Dương Phong của núi Bạch Đà, Tây Vực, chắc chắn xứng đáng với danh hiệu lão độc vật không phải vì ngoại hình, mà bởi những chiêu trò độc nhất vô nhị của lão. Trong kho tàng võ học của Âu Dương Phong, tuyệt kỹ chứ danh Cáp Mô Công luôn được ca tụng. Nhưng đừng vội quên rằng, vũ khí đinh khiến kẻ thù tái xanh mặt mày chính là con rắn thần bí mà lão nâng niu như bảo vật gia truyền. Con rắn này không phải loài thường, nó là sản phẩm của hàng chục năm nghiên cứu đậm chất chùm cuối từ Âu Dương Phong. Lão không ngần ngại thu thập, pha trộn vô số loại rắn độc nhất thiên hạ, tạo ra một xà vương nhi sở hữu khả năng gieo rắc nỗi kinh hoàng. Nọc độc của nó không chỉ giết người trong chớp mắt mà còn biến nạn nhân thành zombie phiên bản cổ trang. Khi nạn nhân qua đời, cơ thể họ trở thành một nguồn lây độc mới, bất kỳ ai vô tình chạm vào xác đều bị lây nhiễm và chết đau đớn y hệt. Hãy tưởng tượng cảnh Âu Dương Phong chơi lớn khi chỉ cần vẩy chút độc vào một con cá mập, ném xuống biển. Đám cá mập còn lại xúm vào sâu xé đồng loại xấu số, và rồi, tất cả chết gục. Bể nước xanh ngắt bỗng hóa thành biển máu. Hồng Thất Công, một đại cao thủ, chỉ nhiễm độc chút xíu cũng bị mất sạch nội công, nếu không nhờ Cửu Âm Chân Kinh cứu cánh, e rằng võ công cả đời cũng tiêu tan. Người đời đồn rằng, Âu Dương Phong không chỉ luyện võ công đến mức đỉnh cao mà còn đạt đến cảnh giới của nghệ nhân độc dược. Độc chiêu này của lão không phải để đùa, và chỉ cần nghe danh thôi, đã đủ khiến bất kỳ ai từ giang hồ đến cá mập cũng phải cúi đầu. Vi Tiểu Bảo và món hóa thi phấn. Nói đến tam đại độc dược của Vi Tiểu Bảo, không thể không nhắc đến món hóa thi phấn, một loại độc dược có thể khiến ngay cả kẻ thù sừng sỏ nhất cũng phải vái lạy vì sợ. Nhưng khoan đã, trước khi ca ngợi, cần nhớ rằng món độc tài này thực ra là hàng chôm chìa từ tay Hải Đại Phú. Hóa thi phấn là một loại kịch độc có khả năng khiến nạn nhân thối rữa từ bên trong. Cảnh tượng thật kinh hoàng, xương thịt của người bị nhiễm sẽ tan rữa thành những vũng nước vàng nhớp nháp. Nếu muốn sống sót, nạn nhân chỉ còn cách mạnh tay cắt bỏ phần cơ thể bị nhiễm độc, một lựa chọn không khác gì tra tấn. Nhưng đừng tưởng đã hết, hóa thi phấn không chỉ là kịch độc, nó còn có tài năng biến nạn nhân thành nguồn bệnh sống. Chỉ cần ai đó vô tình chạm vào vũng nước vàng do phần thịt rữa ra, họ cũng sẽ chịu chung số phận thảm thương. Điều đặc biệt của hóa thi phấn chính là khả năng phát tác chỉ khi tiếp xúc với máu. Vi Tiểu Bảo, với bản tính láu cá, thường lợi dụng điểm này để rắc độc lên xác chết hoặc các vết thương hở, khiến nạn nhân không kịp trở tay. Khi cần dọn sạch hiện trường, gã chỉ cần rắc một ít hóa thi phấn lên vết thương trên thi thể. Ngay lập tức, cái xác sẽ hóa thành một bãi nước vàng lỏng lẻo. Điều thú vị là, sau khi nước vàng ấy khô đi, nó lại biến thành bột độc hóa thi phấn, sẵn sàng tái sử dụng. Chẳng trách Vi Tiểu Bảo ưa dùng loại độc dược này đến thế, vừa xanh sạch đẹp lại tiết kiệm chi phí. Trong phim, có không ít nạn nhân đã sa vào bẫy của Vi Tiểu Bảo với hóa thi phấn. Nếu không nhanh tay chặt đứt phần cơ thể nhiễm độc, kết cục của họ chỉ là biến mất gọn ghẽ mà chẳng để lại chút dấu vết. Hóa thi phấn quả thật là sản phẩm tiêu hủy đa năng khiến ai nghe danh cũng phải giật mình thon thót. Hồ thi độc của tinh tú lão quái. Trong thế giới kỳ bí của Thiên Long Bát Bộ, tinh tú lão quái Đinh Xuân Thu không chỉ nổi tiếng vì bộ mặt tự tin không cần chỉnh mà còn bởi thứ vũ khí độc địa có tên hổ thi độc. Loại độc này xứng đáng được mệnh danh là vua của mọi loại dịch bệnh lây lan trong giang hồ, bởi khả năng gieo rắc nỗi kinh hoàng mà nó mang lại. Khi bị hổ thi độc tấn công, nạn nhân gần như không có cơ hội phản kháng. Kết cục bi thảm nhất chính là mất mạng ngay tức khắc, nhưng bi kịch không chỉ dừng lại ở đó. Cơ thể của họ, như một lời nguyền từ quỷ dữ, lập tức biến thành vũ khí sống để tiếp tục hại người. Chỉ cần ai vô tình chạm vào thi thể nhiễm độc này, họ cũng sẽ bị kéo vào vòng xoáy chết chóc, không thể tránh thoát. Hiệu ứng lưu độc vô cùng của hổ thi độc đã đưa nó lên đỉnh cao của sự nguy hiểm, khiến kẻ thù không chỉ thua mà còn không kịp để lại dấu vân tay. Đinh Xuân Thu, với tính cách quái dị và sở thích chơi lớn, biến hổ thi độc thành công cụ đắc lực cho những màn chơi bẩn chữ danh.
Trong tay lão, cổ thi độc không chỉ là một loại vũ khí giết người đơn thuần mà còn mang tính nghệ thuật lây lan đỉnh cao. Một cơ thể đã chết, đáng ra chỉ là đồ bỏ, nhưng dưới bàn tay tài tình của tinh tú lão quái, lại trở thành thứ công cụ hủy diệt hàng loạt. Dù vậy, không phải loại độc nào trong giang hồ cũng đáng sợ đến thế. Có rất nhiều độc dược trong truyện Kim Dung không chỉ dùng để giết người mà còn có những công dụng bất ngờ khác. Thế mới thấy, chất độc trong thế giới kiếm hiệp cũng phong phú và sáng tạo không kém gì những tuyệt học võ lâm. Thập hương nhuyễn cân tán của Triệu Mẫn. Nhắc đến những loại độc dược đáng sợ nhất trong thế giới kiếm hiệp, thập hương nhuyễn cân tán chắc chắn là ứng cử viên sáng giá cho vị trí quán quân. Loại chất độc không mùi, không vị này là bảo bối mà quận chúa Mông Cổ Triệu Mẫn sử dụng để gieo rắc nỗi ám ảnh kinh hoàng trên giang hồ. Thập hương nhuyễn cân tán không hạ sát nạn nhân ngay lập tức, nhưng lại khiến họ mất sạch võ công, cơ thể suy nhược đến mức không thể tự vệ. Hãy tưởng tượng một cao thủ lừng lẫy như Diệt Tuyệt Sư Thái của Nga Mi hay Võ Đang Thất Hiệp, người nào người nấy võ công thâm hậu, lại phải chịu cảnh yếu ớt như thiếu niên 10 tuổi. Thế mà cũng chẳng biết bản thân đã gặp họa từ lúc nào, chỉ một hơi thở vô ý, một ngụm nước hay một miếng thức ăn cũng đủ để độc phát tác. Triệu Mẫn không chỉ sở hữu nhan sắc nghiêng nước nghiêng thành mà còn là một bậc thầy mưu kế. Nàng tận dụng thập hương nhuyễn cân tán như một quân bài chiến lược, dễ dàng hốt gọn lục đại môn phái, bao gồm cả Minh giáo, khiến võ lâm rúng động. Chỉ với một thanh kiếm gỗ tẩm độc và vài chiêu trò, nàng biến tất cả những cao thủ lừng lẫy thành nạn nhân bất lực, bị giam cầm trong Vạn An Tự. Ngay cả Trương Vô Kỵ, người thừa kế Minh giáo và sở hữu võ công cái thế, cũng bị Triệu Mẫn lừa ngoạn mục. Lần đầu chạm trán, nàng dẫn dụ Trương Vô Kỵ đến Lục Liễu Sơn Trang, rồi không chỉ giam cầm các môn phái mà còn khiến chàng phải cù gan bàn chân của nàng để thoát khỏi hầm tối, giành lại thuốc giải cứu quần hùng. Thật là một màn làm màu ngoạn mục. Hoa tình của Tuyệt Tình Cốc. Trong thế giới kiếm hiệp của Kim Dung, hiếm có loại độc nào vừa mang vẻ đẹp lãng mạn vừa gieo rắc nỗi đau đến tận tâm can như hoa tình. Nở rộ giữa chốn u minh của Tuyệt Tình Cốc, hoa tình không chỉ là một loài hoa, mà còn là biểu tượng của tình yêu đầy giằng xé, bi thương và đau đớn. Hãy tưởng tượng giữa đêm khuya thanh vắng, Tuyệt Tình Cốc hiện lên như một bức tranh mơ hồ. Trong đó, những cánh hoa trắng muốt của hoa tình rung rinh dưới ánh sao, tỏa hương thơm ngát. Mùi hương ấy len lỏi vào không gian, như một bản nhạc dịu dàng nhưng đầy ma mị, du người ta vào cơn mộng mị của tình yêu. Đẹp là vậy, nhưng mỗi cánh hoa lại như nhỏ giọt nước mắt của những kẻ si tình. Không giống các loại độc dược thông thường, độc hoa tình có một nguyên tắc lạ lùng. Chỉ tác dụng với những người có tình. Khi trúng độc, nạn nhân không chỉ phải chịu nỗi đau thể xác mà còn bị giằng xé bởi những trận sóng tình trong lòng. Mỗi lần nhớ về người thương, độc tố lại như xuyên vào tận xương tủy, khiến kẻ trúng độc phải sống không bằng chết. Dù nội công có thâm hậu đến đâu, cũng không thể vận công ép độc ra ngoài. Nếu không có thuốc giải, cái chết là kết cục không thể tránh khỏi. Chẳng hạn như Dương Quá, khi trúng độc hoa tình, chàng đau đớn đến mức tê dại, lòng quặn thắt vì nỗi nhớ tiểu long nữ. May thay, trong cơn tuyệt vọng, chàng được cứu bởi Đoạn Trường Thảo, một loại cỏ mọc ngay dưới gốc hoa tình, mang độc tính cực mạnh nhưng lại là chìa khóa để giải cứu độc hoa tình. Một điều kỳ diệu của giang hồ, dĩ độc trị độc, tên gọi mỹ miều Đoạn Trường Thảo mà Kim Dung đặt cho loại cỏ này thật hợp tình hợp cảnh. Loài cỏ này, hay còn được biết đến với cái tên dân dã lá ngón, là một biểu tượng cho những nỗi đau đứt ruột đứt gan. Để giải được độc hoa tình, người ta phải chịu đựng cơn đau như xé từng khúc ruột. Chỉ có trải qua sự đau đớn ấy, tình yêu mới có thể được hóa giải. Còn nỗi nhớ cũng sẽ trở thành một liều thuốc chữa lành. Hoa tình không chỉ là một loài hoa độc, mà còn là biểu tượng cho những mối tình đầy bi kịch trong Thần Điêu Đại Hiệp. Tình yêu giữa Dương Quá và Tiểu Long Nữ là cuộc tình quay quắt trong nhớ thương cách trở. Còn tình yêu giữa Lý Mạc Sầu và Lục Triển Nguyên lại là mộng ước bị nhấn chìm nơi đáy vực, để rồi đến chết, nàng vẫn không ngừng tự hỏi, hỡi thế gian, tình là gì? Cành hoa tình đầy những chiếc gai sắc nhọn, trong gai ẩn chứa chất độc. Câu chuyện hoa tình như một lời nhắc nhở rằng tình yêu đẹp bao nhiêu thì cũng có thể đau đớn bấy nhiêu. Và đôi khi, chính nỗi đau ấy lại là cách để chữa lành, như cách Đoạn Trường Thảo mọc ngay dưới gốc hoa tình, để giải cứu những kẻ si tình khỏi bi kịch do tình yêu mang lại. Vậy là chúng ta đã cùng nhau khám phá top 5 loại độc dược nổi tiếng nhất trong thế giới tiểu thuyết Kim Dung. Mỗi loại độc không chỉ nguy hiểm chết người mà còn mang theo những câu chuyện đầy bi thương, kịch tính và không ít bất ngờ. Những chất độc này, dù là vũ khí của kẻ ác hay công cụ bảo vệ bản thân, đều góp phần làm nên sự hấp dẫn khó cưỡng của các tác phẩm kiếm hiệp. Còn bạn thì sao? Bạn ấn tượng nhất với loại độc dược nào trong danh sách hôm nay? Hay bạn còn nhớ đến một loại độc đỉnh của chóp nào khác chưa được nhắc tới? Hãy để lại ý kiến của mình trong phần bình luận để chúng ta cùng thảo luận nhé. Nếu bạn yêu thích video, đừng quên nhấn like, chia sẻ với bạn bè
và đăng ký kênh Nagi Kiếm Hiệp và Huyền Sử để tiếp tục đồng hành cùng chúng tôi trong những chuyến phiêu lưu đầy thú vị qua các câu chuyện kiếm hiệp và huyền thoại. Cảm ơn các bạn đã theo dõi đến cuối video và hẹn gặp lại trong những nội dung hấp dẫn tiếp theo. Xin chào và chúc các bạn một ngày thật tuyệt vời.